Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Diễm có nghe về nhân trái cây để mình làm những loại bánh cho mùa trung thu lâu lắm rồi. Nhưng mà năm nay Diễm mới có dịp làm thử. Diễm làm thử nhiều loại nhân và Diễm thấy nhân xoài là dễ làm và cũng rất là ngon. Xoài lại dễ tìm nữa. Và nhân xoài mình có thể kết hợp thêm phần nhân mềm tan chảy ở bên trong, phù hợp lắm. Tại vì cái vị chua ngọt đó. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm hai loại nhân này với Diễm nha. Để làm cái nhân xoài nó ngon thì Diễm thấy mình không nên lựa xoài cát thiệt là ngọt, nên lựa xoài mà cái thịt nó chắc và mình ăn nó có cái vị ngọt nhưng đồng thời cũng chua chua tí xíu thì mới ngon. Xoài thì bên đây nhiều khi mình mua có loại ngon có loại không ngon, thì Diễm thấy để tiện Diễm sử dụng xoài đông đá. Đây là cái hiệu mà Diễm dùng nè, mình mua trong siêu thị của Na Uy là có, rất là tiện. Với lại cái ưu điểm của xoài đông đá là giống như là nó có cái vị chua ngọt rất là chuẩn, mình không cần phải lựa xoài chín hay là xoài sống gì hết. Với cái công thức này thì mình cần 300g. Nếu mà mình không có xoài đông đá thì mình cứ lựa xoài chín vừa tới mình làm là được nha. Xoài mình để tan đá vừa tới, mình đừng có để cho tan mềm sẽ không có ngon. Rồi mình mang mình đi xay cho thật là nhuyễn nha. Nếu mà mình để tan mềm quá thì khi mình làm xoài nó dễ bị đen. Còn xoài tươi thì mình chỉ cần gọt vỏ ra mình làm liền. Để tạo độ dẻo và chắc cho nhân thì Diễm sử dụng đậu xanh. Diễm nấu 100g đậu xanh với 2g muối và 400ml nước. Cái cách nấu thì Diễm để ở phần miêu tả video. Đậu xanh mình không cần ngâm mình nấu theo cái cách Diễm chia sẻ thì rất là nhanh. Nấu xong 100g đậu xanh này Diễm cân lại được là 320g đậu đã nấu nha. Mình cho vào đây 50g đường. Tiếp theo là 50g sữa đặc có đường. Diễm thấy đậu xanh mình cho thêm sữa đặc có đường rất là thơm. 50ml nước để mình xay đậu được dễ và mình xào nhân nó cũng nhuyễn hơn. 30g dầu ăn, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Rồi bây giờ mình xay hỗn hợp này cho thật nhuyễn mịn. Mình xay là mình không có thấy dầu ăn nữa nha, để dầu nó hòa đều hết như vậy. Khi mà mình xào nhân sẽ dễ dàng hơn. Đó, như vậy là được. Mình có thể rây lại nha, nếu mà mình cảm thấy là nó còn giống như còn vón cục, nó không có được nhuyễn đó. Để cho nhân để thiệt lâu mà vẫn giữ được cái độ mềm dẻo và không cần dùng bột thì Diễm có 40g đường gluco. Cái này nó cũng là một dạng mạch nha. Hai hiệu này mình đều có thể dùng ha. Cái này thì mình mua ở Co-op, trong khi cái này thì mình mua ở Mini. Nếu mà mình không có thì mình có thể thay bằng mạch nha, hoặc mình thay bằng bột bánh dẻo hay là tinh bột bắp đều được. Khi mình xem thành phần của cái đường gluco này thì mình thấy nó được làm từ lúa mạch. Vậy là nó cũng giống như mạch nha, nó chỉ khác là Diễm thấy nó hơi loãng hơn và màu nó trong, nó không có màu vàng. Bắt cái chảo đậu xanh lên bếp mình sẽ để cái lửa trung bình nha. Mình để lửa số 7, hoặc đầu tiên mình cũng có thể để lửa lớn. Khi mà mình thấy đậu nó vừa sôi thì mình hạ xuống lửa trung bình cũng được. Và mình khuấy thiệt là đều. Mình khuấy khoảng cỡ 5 phút cho đậu bắt đầu nó sôi và giống như nó hơi sệt lại tí xíu. Diễm thấy mình xào nhân mình cứ để cái lửa đó làm sao cho nó sôi như vậy thì mình xào nó nhanh. Quan trọng là mình đảo thiệt là đều tay thôi. Đó, sau khoảng 5 phút thì đậu nó đã sệt lại. Diễm mới lấy cái đường gluco Diễm cho vào. Tiếp tục giữ lửa trung bình và bây giờ mình sẽ xào cho cái phần nhân đậu xanh này nó đặc lại. Cứ khuấy đều tay và mình cứ giữ lửa làm sao mà mình thấy nó sôi nhẹ nè thì mình xào nó nhanh hơn. Diễm có canh thời gian thì sau khi cho cái đường gluco vào mình xào thêm khoảng 6 phút nữa thì cái đậu mình sẽ đạt được như vậy. Nếu mà mình muốn cân thì nó dao động từ 400 cho tới 420g. Cái độ sệt và nó hơi giống như tạo thành khói chứ chưa phải thiệt là đặc. Đó, mình thấy nó hơi tróc khỏi chảo thì bắt đầu mình lấy xoài mình cho vào. Mình cho xoài vào lúc này thì mình xào mình giữ được màu và hương vị của xoài hơn là mình cho vào ngay lúc đầu. Khuấy nhanh tay để xoài nó hòa đều vào trong phần đậu xanh. Mình có thể để lửa lớn nha. Và khi mà mình thấy cái hỗn hợp nhân này bắt đầu nó sôi trở lại thì mình hạ xuống lửa trung bình và mình cũng tiếp tục mình xào thêm. Thời gian thì khoảng từ 10 cho tới 15 phút. Làm những cái nhân nhuyễn này thì chỉ có đứng xào nhân là cực thôi ha.
tại thật ra nguyên liệu thì cũng đơn giản thôi, với lại cũng không đòi hỏi nhiều kỹ thuật. Khi mình thấy nhân bắt đầu nó đặc lại như vậy thì mình hạ xuống lửa nhỏ, Diễm để số 3 hoặc là số 4 và mình tém lại cho nhân nó tạo thành khối. Thì tùy mình sử dụng cái nhân này để mình làm cái công thức cho vỏ bánh nào. Nếu mà mình làm bánh nướng trung thu thì mình sẽ sên cho nhân nó chắc hơn. Còn nếu mình làm cho vỏ bánh ngàn lớp nè, hoặc là bánh dẻo thì mình nên sên nhân nó mềm xíu thì cái nhân nó sẽ ngon. Lượng nhân đạt dao động từ 450 cho tới 480 gram. Mình sẽ cho nhân ra một cái chén hoặc một cái tô cũng được. Rồi mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy sát lên trên mặt nhân để cho nó không có bị khô. Rồi để ở đây cho nguội là mình có thể đi chia nhân và mình làm được. Diễm chia sẻ cách làm nhân xoài tan chảy, hay mình có thể gọi là bứt xoài cũng được. Mình cần làm 100 gram xoài, 20 gram đường. Rồi bây giờ mình mang xoài và đường này mình xay cho thật là nhuyễn nha. Sau khi xay xong thì Diễm sẽ cho ra một cái nồi nhỏ. Rồi mình đi chuẩn bị 10 gram nước cốt chanh. Cái này Diễm sử dụng nước cốt chanh xanh, mình sử dụng nước cốt chanh vàng cũng được. Nước cốt chanh giúp cho cái nhân khi mà mình để nguội nó không có bị lại đường và cũng thêm cái vị chua chua rất là ngon. Diễm có thêm 20 gram đường gluco để cho cái nhân nó giữ được cái độ mềm, nó không có bị đông lại khi mình để lâu. Bắt cái nồi xoài này lên bếp, Diễm sẽ để cái lửa lớn nha, mình khuấy đều và mình đợi cho xoài nó sôi lên thì mình sẽ hạ xuống lửa trung bình. Lúc nào cũng khuấy tại lượng nhân ít mình không khuấy thì nó dễ bị cháy. Đó, lúc này mình hạ xuống lửa trung bình và mình sẽ lấy nước cốt chanh, đường gluco mình cho vào. Nếu mà không có cái đường gluco này thì mình có thể thay bằng 20 gram táo xanh đã gọt vỏ và mình cũng xay chung với xoài cho nhuyễn và thêm một lá gelatin thì nó cũng như cái hỗn hợp đường gluco vậy đó. Mình sẽ để cái lửa trung bình, mình khuấy đều và mình nấu thêm khoảng 2 phút cho tất cả những cái nguyên liệu nó hòa đều với nhau, nó tạo thành một cái hỗn hợp vừa sệt, không quá đặc là được. Nếu mà mình nấu lâu quá thì sẽ làm mất đi cái lượng nước ở trong cái nhân này, thì hỗn hợp nó đặc quá Diễm thấy cũng không ngon. Nhắc khỏi bếp thì mình tiếp tục mình đảo tí xíu nha. Cái độ sệt nó như vậy thì Diễm thấy rất là chuẩn luôn. Khi mà cân lại thì nó khoảng từ 110 cho tới 120 gram là đạt. Khi mà mình làm bánh thì tùy cái kích thước bánh mà mình muốn. Cái lượng nhân này thì như Diễm nói mình thu được khoảng 480 gram. Thì nếu mà làm 12 cái bánh mình sẽ chia mỗi cái viên nhân là 40 gram. Nhân khi mà chia mình cầm lên lúc nào mình cũng phải bóp lại. Tại vì mình để nguội nhìn có vẻ nó hơi khô, nhưng mà khi mà mình bóp nè, mình miết cái nhân thì mình sẽ thấy nó rất là mướt luôn và nó dẻo. Dù không có dùng bột, Diễm thấy mình dùng đường gluco hoặc là mạch nha thì giúp cho nhân lúc nào nó cũng dẻo và nó ẩm, nó không có bị kiểu như bị khô hay nứt nhân. Đó, mình vo tròn, nhân nó rất là đứng luôn, mặc dù khi mà mình bóp thì mình cảm nhận nó mềm lắm. Về cái nhân xoài chảy thì Diễm thấy mình có thể cho vào trong cái túi bắt bông kem nè. Sau đó mình sẽ cho vào trong giữa nhân thì Diễm thấy rất là dễ dàng. Mình cắt một cái lỗ nhỏ thôi nha, tại vì cái nhân này nó cũng mềm nếu cắt lỗ to quá thì nó chảy ra nhiều. Rồi mình lấy cái viên nhân mình sẽ tạo một cái lỗ ngay giữa, thiệt là sâu, thì mình cho cái nhân chảy này vào, sau đó mình túm nhân lại dễ lắm. Còn nếu mà mình thấy khó khăn thì mình có cái khuôn mà dạng như khuôn silicone nhỏ đó, những cái lỗ tròn, mình sẽ cho cái phần nhân chảy này vào, sau đó mình cất vào trong tủ đông đá đó. Khi nó đông cứng thì mình lấy ra, mình bọc cái nhân này ở ngoài cũng rất là dễ dàng. Một viên nhân nhuyễn 40 gram thì Diễm thấy mình cho cái phần nhân chảy này từ 8 tới 10 gram là vừa ngon. Khi cho nhân vào đó thì mình cứ kéo và mình túm lại. Vừa kéo vừa túm, cái nhân nó mềm và nó dẻo thì nó sẽ kích lại dễ dàng. Sau đó mình không vo nha, mà mình sẽ miết và mình chỉnh cho cái nhân nó vừa tròn là được. Sau khi mình miết cho cái viên nhân tròn rồi thì mình cất vào trong tủ đông đá. Và khi nào mà mình muốn làm bánh thì mình lấy ra mình làm rất là tiện. Mình có thể cất trong tủ đông đá tới 3 tháng luôn mà nhân vẫn ngon. Khi làm nhân này thì Diễm có thử công thức với lại cái vỏ ngàn lớp. Đó, Diễm để trong tủ đông đá nè, được một tuần Diễm lấy ra thì nó cứng như vậy ha.
Diễm đang làm thử giỏ bánh ngàn lớp và bánh trung thu nướng với lại nhân này. Cái công thức nào ngon thì Diễm sẽ làm video liền, chia sẻ trong những tuần tiếp theo, hy vọng là kịp trước mùa trung thu. Nhân này kết hợp với giỏ bánh ngàn lớp thì Diễm thấy rất là ngon, tại vì cái giỏ bánh ngàn lớp nó có cái độ béo nhiều và nhân có cái vị chua ngọt. Nhân xoài chải này mình có thể dùng như là một loại mứt, khi mà làm bánh kem đó mình cho vào ngay giữa, rất là hấp dẫn luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món nhân xoài này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.